បាទសួស្តីបាទបងប្អូនទាំងគ្នាបាទជាពិសេសបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទីរាប់អានបាទជួបគ្នាទៀតហើយបាទជាមួយខ្ញុំបាទដដែលបាទនៅក្នុង bonus dialogue បាទ bonus dialogue unit 7បាទអញ្ចឹងមកខាត់ពេលបាទយើងជួបក្នុងវីដេអូមេរៀនទាំងអស់គ្នាតែម្ដងបាទបងប្អូនមើល bonus dialogue បងប្អូនមើលរូបភាពមើលបាទនេះគឺលោក Crawford ហើយនិងអ្នកស្រី Crawford ឯនេះគឺជាអ្នកបម្រើទេបាទមុននឹងអានបាទយើងមើលពាក្យថ្មីក្នុងមេរៀនយើងសិនបាទrestaurant គឺយើងចេះហើយបាទពាក្យ restaurant ហ្នឹង cocktail បាទនេះគឺពាក្យថ្មីគឺ cocktail បាទ cocktail ហ្នឹងគឺជាប្រភេទស្រាកឡុកបាទ sherry បាទ sherry គឺជាឈ្មោះស្រាបាទឈ្មោះស្រាគេដែលគេកឡុកហើយណាដូច martini បាទ martini គឺជាឈ្មោះស្រានេះប្រភេទស្រាកឡុកបាទនេះដូចពាក្យ may I take your order នេះបាទ may I take your order now បាទពាក្យ may I take your order បើយើងប្រែតាមពាក្យវាតែម្ដងយើងថាតើខ្ញុំអាចទទួលការកម្មង់លោកឥឡូវទេបាទប៉ុន្តែយើងពិបាកស្ដាប់ណាបាទតែបើយើងប្រែថាតើលោកកម្មង់មហូបឥឡូវនេះទេបាទអញ្ចឹងនិយាយចេះណាបាទតើលោកត្រូវការកម្មង់មហូបឥឡូវនេះទេបាទអញ្ចឹងពាក្យ lobster បាទ lobster នេះយើងប្រែថាបង្កង lobster បាទ fruit salad បាទ fruit salad នេះគឺជាប្រភេទផ្លែឈើចម្រុះពីដាក់បើស្រុកយើងហៅញឹមបាទញឹមផ្លែឈើប៉ុន្តែស្រុកយើងមិនដែលមានទេញឹមផ្លែឈើស្រុកគេមានគេដាក់ដូចថាផ្លែឈើច្រើនមុខចឹងទៅវាដាក់ច្បល់ចូលគ្នាគេហៅ salad បាទ fruit salad and lobster ដដែល wine បាទពាក្យ wine នេះគឺស្រាទំពាំងបាយជូរបាទ wine ស្រាទំពាំងបាយជូរបាទអញ្ចឹងអស់ហើយណាបាទអញ្ចឹងពួកយើងអានតិចទៅបាទពាក្យថ្មីយើងមានច្រើនគួរសមបាទនៅក្នុង bonus dialogue នេះបាទអញ្ចឹងលោកនិងលោកស្រី Crawford នោះកំពុងតែញ៉ាំអាហារបាទញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់ lunch ញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់នៅឯភោជនីយដ្ឋានមួយអញ្ចឹងអ្នកបម្រើគេថា here are your cocktails អញ្ចឹង Mr. Crawford គេថា thank you waiter គេថា the sherry Mrs. Crawford គេថា for me thank you waiter គាត់និយាយទៀតថា and the martini for you sir លោក Crawford គេថា yes thank you អញ្ចឹងអ្នកបម្រើគាត់និយាយទៀតថា may I take your order now អញ្ចឹងលោក Crawford គេថា please waiter គេថា the lobster is very good today there លោក Crawford គាត់និយាយទៅប្រពន្ធគាត់ណា there oh a fruit salad please certainly អញ្ចឹងអ្នកបម្រើគាត់ថា certainly ហើយគាត់និយាយទៅកាន់លោក Crawford ថា and you sir a lobster and a salad please thank you wine sir អ្នកបម្រើគាត់ថា wine sir wine there អញ្ចឹងអ្នកស្រី Crawford ថា no not for me អញ្ចឹងលោក Crawford គាត់ថា no thank you អញ្ចឹងអ្នកបម្រើគាត់ថា very good sir បាទអញ្ចឹងពាក្យថ្មីក្នុងមេរៀនយើងហ្នឹងគឺមានច្រើនដែរក្នុងនេះបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលបាទព្រោះយើងប្រែតែម្ដងទៅបាទដូចពាក្យថា bonus dialogue ហ្នឹងគឺយើងចេះហើយណាការសន្ទនាបន្ថែមអញ្ចឹងលោកនិងលោកស្រី Crawford ហ្នឹងគាត់កំពុងតែញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់នៅឯភោជនីយដ្ឋានមួយអញ្ចឹងយើងមើលរូបភាពទៅដឹងហើយណាបាទអញ្ចឹងអ្នកបម្រើហ្នឹងគាត់និយាយថា here are your cocktails ថានេះជាស្រាកឡុករបស់លោកគឺលោកស្រីហ្នឹងបាទគឺជារបស់លោកនិងលោកស្រីបាទអញ្ចឹងលោក Crawford គាត់ថា thank you អញ្ចឹងអរគុណបាទអញ្ចឹងអ្នកបម្រើគាត់ថា the sherry គាត់ចង់និយាយថាsherry នេះជារបស់អ្នកណាណាបាទ sherry ជារបស់អ្នកណាបាទអញ្ចឹងអ្នកស្រី Crawford គាត់ថា for me thank you អូរបស់ខ្ញុំបាទសម្រាប់ខ្ញុំបាទសម្រាប់ខ្ញុំចាស់អរគុណបាទហើយអ្នកបម្រើគាត់និយាយទៀតថា and the martini is for you sir ថាហើយស្រា martini នេះគឺសម្រាប់លោកប្រុសអីចឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងលោក Crawford ថា yes thank you ថាបាទអរគុណច្រើន
chứ niệm bầm rơi ta may I take your order now ta tờ lục trâu ca cầm mong ngày lâu ní tế bạn trâu ca cầm mong một hộp ngày lâu ní tế chẳng lục ra phọt cái thầy yes please ta bát xong chơi bạn nâng ơi cầm mong ngày lâu nâng cho bạn chẳng niệm ra cái ta the lobster is very good today chẳng cái ta bằng con cứ sọc ná ngày này cứ lo ná ngày này ná chẳng lục ra phọt cái ta there ta ôn à ôn chẳng lục say ra phọt ta oh a fruit salad please ta ốc nhâm vô nhom salad cha nhâm vô fruit salad nó cứ play chơi cục mục để cái chết cho bao nhiêu kia nó mà sọc cái bơ sọc dương đó miên nhâm thì nhâm quả đẹp đằng đấy đằng trên fruit salad nữa bạn đó niệm ra ta certainly bạn ta ố một con chị bàn chính cận gì từ can lục ra phọt end user tay chó lục với lục cầm mong về đấy bạn những lục ra phọt ta a lobster and a salad please ta ố vô bằng con muối hay năng nhom mà tràn đấy mà bạn những niệm ra ta okun wine sir ở cho miền trâu ca ở xa cả hòm ấy thế lúc miền trâu ca xa bẩn thèm thế xa cả hòm những lục ra phọt ta wine there ôn nhâm ở xa cả hòm thế nè say cả phọt ra no not for me ta ố ate ôn mình nhâm thế những lục ra phọt ta no thank you ta ố ate okun chran chẳng nè bầm ra very good sir bạn lo na lúc bạn chẳng có cọt cả tàu bạn chẳng nghe bạn chẳng nó nâng ca santini nó nghi tê bạn tay con là bịa khá dương của bạn nâng vô ắt này vì bạn đôi bịa mẹ check your order nâng bạn dương bóng phụ ai vô tôi kết bạn cột ca cầm mong ở bọc nhíu nó tam phụ ni than cả đôi nơi na cả đôi bạn nâng ca santini sinh cao pin ní cả đôi cả bóng phụ ai vô kết mơ bạn là bởi dương che vô ba bị dụng nâng bạn thì prơi chẳng mày bạn chứng miên tại phần nâng ấy bạn nông cả sản tiền nâng bạn nhưng một sản miên ca khó công lướt lúc lên na bạn số mong con chui kè lùm o bạn thì bạn đi đến nâng tu ca kè lùm o bỏ bóng phôn bạn thì chỉ thay bằng tiết bạn số mong con bạn sầm rập bóng phôn để bạn subscribe bạn số chui mình to ca control bạn đây sầm rập bóng phôn để tuần bạn subscribe số mong con chui subscribe mình đẹp môi hay đặt nhà được còn đăng phong để tụi bạn video thay chỉ còn tóm tựa bạn bạn ở con bạnสำหรับการเทศนาวิดีโอนี้ตั้งปิดเดิมหรือหัวจอบbạn là bênนี้bạnอย่างbạn Sitha ส่งออกคนส่งจุ่มเรียบเรียบ